nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Trên sông chẳng xa cưới nhau về ta sớm hồi vui.
ánh sáng hồng tươi những đèn hoa với áo màu xanh ngát hồn ta, thuyền em trôi vào đêm vui. Ơi ơi hò khoan ơi hò khoan, tiếng hát em vang cả dòng sông. Hôm nay là ngày nào là ngày tốt, và cũng cầu có sửa cơ dầu chặt mỏ và đối để báo cáo tất cả các bộ trong tuần này. Hôm nay đầu tiên thì các tôi xin chào các cô, các ông bà cùng toàn thể hai gia đình người chúc sức khỏe và gia đình được an khang và thịnh vượng. Bà trong hai chiếu hơn nhiều tổ đường ngày mà bên hôm nay quay cả các cụ ông bà đã đến để dự cái buổi gọi là có cơ chầu chạm ngõ của hai cháu Phú và cháu Anh. Thế thì được sự đồng ý ở cụ nhất cũng như là tứ thân phụ mẫu của hai cháu là ông Thắng và ông Cường đã cho phép hai cháu tìm hiểu nhau. Việc tìm hiểu của các cháu đã được chín mùi, đã được đến lên đến chốn, đã xin phép về trên là bố mẹ ông bà là đi cơ dầu chạm ngõ để các cháu cho được biết và quen cửa quen nhà, dẫn đến rồi sẽ làm lễ thành hôn sau này. Thế hôm nay bên nhà trai đã sửa cơ dầu lên để làm lễ tổ đường. Thì tôi xin thay mặt nhà gái xin nhận cơ dầu này và đề nghị ông Sơn cử ông Lợi để tiến lễ thắp hương để hai các ông làm lễ và các cháu làm lễ tổ đường cho đúng với lễ tục của thôn ta. Đến cuối cùng là chúng tôi xin kính mời tất cả các cụ công ông bà sơ dầu sơ nước để mừng cho hai gia đình và mừng hạnh phúc cho hai cháu. Cuối cùng khỏe nhất. Hôm nay là trên nhà trai các cụ đã cơ dầu mang đến để chẳng có các cháu bây giờ cho cái kết quả ăn đã nhất trí nhận cơ dầu này thì chỉ nghe để báo cáo để cho anh Lợi tiến để nhận lễ và tiến lên là cơ tổng. Em về trên chiếc thuyền hoa trên màn dây đâu che đôi môi hồng mến tươi tươi ta chờ quê xưa thành phố mới rước em về con nước mừng vui rước em về cháu bên nghỉ ngơi thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Ơi ơi hò khoan ơi hò khoan mắt sáng em hơn cả vầng trăng rồi mai đây ta chờ yêu thương về qua bên xưa. Dòng sông ơi thuyền hoa ơi có em về cây trái nở hoa có em về trăng sáng đời ta. Dòng sông ơi thuyền hoa ơi có em về cây trái nở hoa có em về trăng sáng đời ta. Dòng sông ơi thuyền hoa ơi có em về cây trái nở em về trăng sáng đời ta. Dòng sông ơi thuyền hoa ơi có em về cây trái nở hoa có em về trăng sáng đời ta. Dòng sông ơi thuyền hoa ơi có em về cây trái nở hoa. Thank you.
xa ai còn vấn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có mối duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng kết đường. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Nhìn chung xa ai còn vấn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Được hoàn tất xong, đã làm lễ bái hạ, đã cụ tiêm dầu và pha nước để mời tất cả các cụ hai vế là ăn dầu uống nước để mừng hạnh phúc cho các cháu. Một lần nữa chúng tôi xin cảm ơn ở trên nhà nơi này công việc rất là được chú đáo, nghi rất sang trọng. Cùng đàn em trong vườn xuân. Đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chờ lâu ta lại tìm nhau. Hương vị đồng quê thơm dịu dàng thấy bát ngát phong tây. Em sẽ là cô dâu ngoại thành, anh rước về quê thăm nội thành. Dâu hiền dễ tháo đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng gặp ai cũng thành xa anh lại về thăm, thăm đồng ruộng sâu, thăm rặng dừa cao lũy trúc bờ lâu. Xưa đã cùng em vui vườn trầu, nghiêng nắng hàng cao xanh rạt rào, bên giàn thiên lý bên khóm mai, ngày xuân thắm hạ cùng em. Xa anh lại về thăm, ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Thương áo bà ba bên vườn nhà, em ngắm vầng trăng non thì thầm. Anh về nơi ấy bao yên oanh, đừng quên ước hẹn cùng em ngoài thay. Em ơi, dù xa cách mặt lòng không phù lòng, em luôn cầu mong sẽ có một ngày anh về thăm quê. Hỏi bụi trâu cây và hỏi buông câu, con chim manh manh hót câu tình thương. Một vầng trăng nghiêng lên lén bên em, một dàn đầy hoa thiên lý. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau. Hương vị đồng quê thơm dịu dàng thấy bát ngát phong tây. Em sẽ là cô dâu ngoại thành, anh rước về quê thăm nội thành. Dâu hiền dễ tháo đem biết bao, gặp ai cũng mừng gặp ai cũng. Biết bao gặp ai cũng mừng gặp ai cũng chào. Xưa cho bằng anh luôn yêu em thật lòng, anh yêu em thủy chung. Bao hoa tình yêu thắm lòng con tim thanh thơ, trong giấc mơ thơm lộng gọi ong bướm lại hòa nhạc. Bao gian truân khổ lụy trần gian anh gươm vào mây, bao gian truân đôi nghèo này đưa lên phi thuyền đi. Biên cương anh một tay vuốt thần ảnh tô hoa tranh, đem sức cháy xây đền đài gấm vóc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật nồng nàn bằng tình yêu say đắm, không dối gian không lọc lừa, không đắn đo không chần chờ. Cần gì đâu phải mơ ơi, chỉ nhìn đôi ta trên trần gian,
thật tuyệt vời niềm tin và sức sống. Không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tóc hành tình. Không sao đi tìm tìm cho ai ra bằng anh. Trong muôn đêm trong vàn ngày đóng xa tay nào ai. Thì là sẽ chào thua nói gì đâu vô đừng mong. Anh hiếm hôi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian. Cho nên suy cho cùng thì anh đi number one. Không bên Tây bên Tàu mà trên quê hương Việt Nam. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Chuôn khổ lụy trần gian anh gươm vào mây, bao gian chuôn đôi nghèo này đưa lên phi thuyền đi. Biên cương anh một tay vuốt thần ảnh thu hoa tranh, đem sức cháy xây đền đài găm vốc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật nồng nàn bằng tình yêu say đắm. Dối gian không lọc lừa, không đắn đo không chần chờ. Cần gì đâu phải ngơ ngàng. Đời chỉ nhìn đôi ta trên trần gian. Thật tuyệt vời niềm tin và sức sống. Không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tóc hành tình. Không sao đi tìm tìm cho ai ra bằng anh. Trong muôn đêm trong vàn ngày đóng xa tay nào ai. Thì là sẽ chào thua nói gì đâu mơ đừng mong. Anh hiếm hôi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian. Cho nên suy cho cùng thì anh đi number one. Không bên Tây bên Tàu mà trên quê hương Việt Nam. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Từ nay đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau.
cho ngày vui lứa đôi tuyệt vời. Chào anh chiếc nhẫn thiêng liêng trong ngày vui lứa đôi rực rỡ, cùng hát lên lời trái tim giữ tình yêu dâng song thân yêu dấu. Hồi sao tiếng nhớ ngày đầu tình yêu bơ ngơ giấc mơ hồng, để một ngày tình kết trái nhịp rộn ràng tim say đắm với tình yêu. Từ nay đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau trong cuộc sống. Từ nay đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên Các bà, ông cứ nói to lên còn quay được. Xin kính mời tất cả bộ đại diện họ nhà gái lên tiếp nhận hai cây dầu thứ nhất là cây dầu ăn hỏi, cây dầu thứ hai là cây dầu xin cưới. Vâng, để xin mời bộ đại diện họ nhà gái sẽ tiếp nhận hai cây dầu để dâng lên làm lễ tổ đường. Vâng. Alo. Kính thưa cụ nhất, cụ nhì, cụ từ, cụ thơ, cụ ông, cụ bà, cụ toàn thể ban viên của đoàn và các vị thanh niên nam nữ, được sự đồng ý của hai gia đình vừa qua, trên nhà đã sửa cơ dầu chặn ngõ, bố đò chúng ta đã được ăn trầu uống nước của các buổi chàng ngõ. Đến hôm nay trên nhà thang lại sửa hai cơ dầu thứ nhất là cơ dầu ăn hỏi, cơ dầu thứ hai là cơ dầu xin cưới. Chúng tôi xin thay mặt nhà gái xin đón nhận hai cơ dầu này, và trước khi đón nhận thì chúng tôi xin có một chút đôi lời để tỏ tình với tất cả các cụ công và bà thông cảm. Là hai gia đình đã thống nhất là cưới tất cả các lễ nghi gia đình ta chuẩn bị rất là chu đáo và nó rất là kỹ thuật đẹp, cho nên là hai gia đình có thống nhất là để phục vụ cho con cháu được thoải mái là nó còn quay phim chụp ảnh, cho nên là thống nhất là cái là lạ quả là sau khi dân lễ làm lễ quay phim chụp ảnh xong thì nhà gái mới lại quả để đưa về các cụ nhà trai để biếu trong nội tộc cũng như là quan khách. Thế còn riêng về cái phần mà nhận lễ là chúng tôi xin nhận, và bên ông Thắng sẽ ra đại diện nhận lễ, và nhà gái nhà trai sẽ trao lễ cho nhà gái.
Đấy, chúng tôi có ý kiến thêm như thế. Trước khi mà chúng tôi gửi lời xin kính mời tất cả các cụ, các bà xơi dầu xơi nước để mừng cho hai gia đình và mừng hạnh phúc các cháu. Và tôi xin gửi lời chúc sức khỏe các cụ, các bà và chúc phúc cho hai cháu được hạnh phúc. Tôi xin hết ạ. Xuân mang ngàn hoa rực rỡ về cho đôi uyên ương thêm đẹp xinh màu áo, mùa tươi đan vào mùa xuân ngát hương, trời đất giao hòa niềm vui bốn phương, ta nên đi mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Ngoài được, đúng ngoài được, như lễ của quán của đây chân đứng lên rồi được. Rồi, thoải mái. Rồi, rồi. Đầu bạc răng long, ngày cưới hạnh phúc. Ngồi viết thiệp cưới mà em như mơ. Ngồi ngắm anh cưới lòng em vui thẫn thờ. Sau bao nhiêu tháng năm đợi chờ, giờ em rạng rỡ vây cưới cô dâu. Nụ cười mẹ cha nao nức trẻ thơ, bạn bè chúc phúc lòng anh bao bất ngờ. Anh hạnh phúc như chưa bao giờ, nguyện bên em xây ngôi nhà ước mơ. Đám cưới em là cô dâu. Đám cưới chủ sẽ là ai? Và sau một ngày mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Ngập tràn tình yêu mình chia rớt bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long, ngày cưới hạnh phúc. Yeah.
nhà gái chúng tôi là cô tổ chức hôn lễ cho các cháu vào 3:05 chiều nay, tức là 2:30 là mời các cụ bên nhà gái tập trung về đây để đón nhà dân. Và cái thứ hai nữa là bên chúng tôi con là lời tất cả quan viên bốn họ và được sự đồng ý của hai gia đình nhà trai và nhà gái thì mời các cụ bên nhà trai là đến 11 giờ ngày 15 tới là ra hội trường dựng liên hoan đại tiệc của các cháu để mừng cho hai gia đình và mừng hạnh phúc cho các cháu. Chúng tôi rất hân hạnh được đón tiếp tất cả quan viên bốn họ. Chúng tôi giang hai tay đón ở vài hội trường. Chúng tôi xin cảm ơn trước. Chúng tôi cuối cùng chúng tôi xin có lời chúc sức khỏe các cụ, chúc phúc cho hai cháu được hạnh phúc. Chúng tôi xin cảm ơn hết ạ. Kính thưa thần nhất, thì các cụ tổ đó là con các cụ hai đến gia đình. Vâng, theo lời của họ nhà gái, con lời nhà ý là mời họ nhà trai chúng tôi 11 giờ ngày 15 họ nhà trai luôn ra liên hoan để mừng phúc cho các cháu. Vâng, để đáp lại lời của công an thì họ nhà trai chúng tôi xin kính mời tất cả các cụ của đại diện của họ nhà gái đúng 11 giờ ngày 16 cũng ra tại hôn trường nhà văn hóa Bắc Nam 8 để dự bữa liên hoan để mừng hạnh phúc cho các cháu. Vâng, tôi trước khi trả lời tôi xin chân thành cảm ơn. Đầu ăn hỏi và cái đầu xin cưới cùng tất cả mọi thủ tục hoàn tất xong. Bây giờ để tôi sẽ được thông báo từ ngày giờ của ngày 15 và ngày 16. Vâng, kính thưa các cụ, ngày 15 là 3:05 họ nhà trai chúng tôi xuất phát xuống cái này để xin xin cháu được cháu chúng tôi 8:05 thì họ nhà trai sẽ có cử hành cái đại lễ xuống dưới nhà để làm lễ cầu đường. Và ngày 16 là 3:05 họ nhà trai chúng tôi xuống dưới này làm thủ tục để xin cháu đón cháu về làm dâu và vui đường trên nhà và làm con cháu chúng tôi ở trên nhà. Vâng, trước khi ra về tôi xin kính chúc tất cả các cụ các ông bà lời chào trân trọng nhất. Thank you.
đám đông những người thật thà. Anh người em mến thương, anh là ngôi thần tượng. Trọn đời ta chỉ yêu nhau mà thôi. Hoàng tử của em, người yêu của em không cần giàu sang. Người yêu của em đứng đắn đàng hoàng. Người yêu của em yêu chỉ mình em, không mê bướm là lơi, không như em chiều trôi. Lời chót nơi đầu môi. Làng bên ơi vui ghê, rước dâu miệt vườn chị màu son tươi, chiếc áo cô dâu nắng che lòng mơ. Vội vàng lăn xăng chú quay phim màu, cô làm nghiêm cô thì cười duyên. Cõi xóm ghê có ban nhà ca, rước dâu về nhà bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu kia. Đôi quyến xứng đôi vừa lứa nét son môi cười, mái tóc bạc phơ cụ già nheo mắt tăm tắt ngời khen. Mấy thớ được xem chiếc áo thời trang chen áo cưới ngày xưa. Em ơi em có chi mà buồn so, khi ra diễn tới phiên cái tụi mình còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đính hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng, cô ô dù che nó nghiêng bài thơ, trông xa như bướm bay vườn qua thước tha vào nhà. Làng bên ơi vui ghê, rước dâu miệt vườn kỳ màu son tươi, chiếc áo cô dâu nắng che lòng mới. Vội vàng lăn xăng chú quay phim màu, cô làm nghiêm cô thì cười duyên. Cõi xóm ghê có ban nhà ca, rước dâu về nhà bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu kìa. Đôi quyến xứng đôi vừa lứa nét son môi cười, mái tóc bạc phơ cụ già nheo mắt tăm tắt ngời khen. Mày thó được xem chiếc áo thời trang chen áo cưới ngày xưa. Em ơi em có chi mà buồn so, khi ra diễn tới phiên cái tụi mình còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đính hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng, cô ô dù che nó nghiêng bài thơ, trông xa như bướm bay vườn qua thước tha vào nhà. Lũ bạn trai tình địch đùa dai, câu bông đùa hồng đôi má nàng dâu. Nhớ nghe em đêm nay mới là đêm đồng phong. Lũ
lũ bạn trai tinh nghịch đùa dai, câu bông đùa hồng đôi má nàng dâu, nhớ nghe em đêm nay mới là đêm, là đêm đồng phong. Lập lòe đom đóm hoa đăng rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàn. Giấc mơ tuyệt vời. Em theo anh đi về, về quê hương ta đó. Em theo anh đi về, về quê hương đậm đà. Đường che che mắt đôi ta, có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa hơi. Em theo anh vào nhà. Tết năm này quê ta quá là chịu chơi,
nổ vàng ai đám cưới chùa mời, thì khăn đóng áo dài đi nhậu ké, mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể. Bên gia đình anh Tám có cô dâu, hai ông bà hạnh phúc thích như nhau, hai kẻ đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chứ chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè anh Tám, tôi mời anh một chén à. Nè cô sáu cũng ly ta rỗng rẽn, riêng ly này tôi chúc cháu tân làng, chứ thêm ly này tôi chúc gái giai nhân, chúc hết làng ta đều ăn Tết mà rần rần. Vô vô xin mời cô bác, ta cùng giải khát, cứ uống mừng xuân sang, quê mình khang trang, từng mừng gã cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào mà ở quá, anh nào mà ở giá, năm mới mừng ăn ra, tôi thề sông pha, qua nhà mai mối cho ấm êm cái tình già. Uống ly này, ly tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có mà la rầy. Nè anh Tám nhìn hoài chi chỉ sáu à, cùng ly với bà xui đi cây đã. Xuân năm này á, anh đám cưới cho con, sang năm rồi cái anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Vô đi anh sao, trời ơi tôi nói vô chỉnh rồi không, cái mình đi quậy mấy bà xui, tôi kết bà xui của anh nghe không. Anh nói gì kỳ cục vậy, không có được nghe, bà xui tôi là anh không có được đụng tới à. Sao mắc mới gì không được đụng? Bị tôi để ý rồi. Trời ơi anh này quá trời không, thôi mình cứ uống chỉnh đi không, uống chỉnh xong tôi bảo đảm anh là có gan lắm. Tết năm này quê ta quá là chịu chơi, tiếng nổ vàng ai đám cưới qua mời, thì khăn đóng áo dài đi nhậu ké, mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể. Bên gia đình anh Tám có cô dâu, hai ông bà hạnh phúc thích như nhau, hai kẻ đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè anh Tám, tôi mời anh một chén không. Nè cô sáu cũng ly ta rỗng rẽn không. Riêng ly này tôi chúc cháu tân làng, chứ thêm ly này tôi chúc cháu giai nhân, chúc hết làng ta đều ăn Tết có rần rần. Vô xin mời cô bác, ta cùng giải khát, cứ uống mừng xuân sang, quê mình khang trang, từng mừng gã cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào mà ở quá, anh nào mà ở giá, năm mới mừng ăn ra, tôi thề sông pha, qua nhà mai mối cho ấm êm cái tình. Tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có là rầy. Nè anh Tám nhìn hoài chi chỉ sáu à, cùng ly với bà xui đi cái đã. Xuân năm này anh đám cưới cho con, sang năm rồi anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Xin chúc muôn nơi xuân của lòng ta và xuân. Cháu chắc chúng tôi ở trên nhà và là thành viên chú ba là tổng của tôi.
nước không dầu ăn đâu ạ? Ba là ngày này tháng tốt và đón dâu về dâu và chính thức là một thành viên chính của chúng ba đạo tập chúng tôi. Vâng, xin mời các cụ uống nước xây dầu và chuẩn bị mời tất cả các cụ đưa cháu về một thời gian đưa cháu về nhà bản thân con người là tuyệt vời. Xin chào tay. Cụ nhất cụ gì các cụ từ kính thưa các cụ ba, kính thưa toàn thể các vị thanh niên nam nữ, hôm nay đến giờ phút này là giờ hoàng đạo đã sắp đến. Qua mấy ngày vừa rồi, hai gia đình đã chuẩn bị cho hai cháu rất là chu đáo và rất là hạnh phúc, đồng thời là thời tiết cũng rất là ủng hộ, cho nên là các cháu công việc nó được suôn sẻ. Đến giờ phút này là cháu chuẩn bị lên đường về nhà chồng, thì chúng tôi có mấy lời căn dặn các cháu. Cái thứ nhất là các cháu đều được học hành đến nơi đến chốn, xong cái đường đời thì vẫn chưa phải là trải nghiệm nhiều, cho nên là chắc rằng còn có những cái khuyết điểm, thì mong rằng các cụ bên nhà trai thông cảm và dạy dỗ thêm cho cháu, cũng như các cụ đã từng nói là khôn thì sẽ ít, dại lại nhiều, để mong các cụ thông cảm. Cuối cùng chúng tôi xin chúc tất cả các cụ ông cụ bà được mạnh khỏe, chúc hai cháu được hạnh phúc, và chúng tôi xin giới thiệu bà mình sẽ lên có ý kiến mấy điều đối với các cháu. Và thưa các cụ, chúng tôi xin phát biểu đến đây hết. Cuối cùng chúc các cụ mạnh khỏe, xin cảm ơn. Kính thưa trên cụ nhất, cụ nhì, lên con cụ cùng toàn thể các cụ của quan viên bốn họ, hôm nay cũng là ngày lành tháng tốt, mà được sự nhất trí của trên cụ nhất và bốn ông bà nào đến hôm nay đã xây dựng hạnh phúc cho hai cháu, thì gia đình nhà gái chúng em cũng xin cảm ơn tất cả các cụ nhà trai rất là nhiệt tình và thương đến các cháu. Thì giờ phút này cũng là đến giờ hoàng đạo, thì xin mời tất cả cơ trên cụ nhất, cụ nhì và đông quân cụ, các cụ quan viên bốn họ đưa cháu về trên nhà cho cụ nhất và bố mẹ cháu là ông Cường và bà Vui. Một lần nữa cháu xin thành thật cảm ơn tất cả các cụ cùng toàn thể luôn, xin chân thành cảm ơn ạ. Sao đến hẹn lại lên tiếp theo chàng một phép.
quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh, quê hương hòa bình. Đường nở hoa trắng xanh vàng tím, đẹp làm sao bướm bay chập chờn. Đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son, áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai công, tay dù hồng. Lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y trang mỹ miều, cô dâu non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông rể quý, chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ồ, một thay có con lợn quay, xôi đầy mâm, câu đầy buồng. Đây nguồn vui hiếm hoai ngày cưới, trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi.
anh rượt theo em ở cả hơi tài. Ngấp hổ đứng lại anh nói vài câu. Sao mặt em hình như không hiểu anh nói gì vậy? Thôi bảo em mình nãy giờ đùa với em đấy. Anh công tử Bạc Liêu chính cống đây nè. Trời ơi. Những trai là anh công tử hào hoa, những gái quê em quê kết một nhà. Tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng ngô đen rất lắm. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Anh những làng trong, còn em những làng ngoài. Tiếng giang đồn anh công tử giàu sang, từ
trái tim đến trái tim, hai trái tim hòa cùng nhịp đập, hai chúng ta chung một mái nhà, là ngày hạnh phúc đang về bên ta. Từ trái tim đến trái tim, trăm nỗi vui cùng ngàn tiếng cười, ta nắm tay xin chào mọi người và tình yêu tới cho nhau một đời. Vui lên đi trong phút giây này, ca lên đi cho tình xanh mãi, đẹp đóa hoa hồng thơm ly rượu nồng, rộn ràng ngày cưới từng ngày đời mong. Vui lên đi thỏa nỗi mong chờ, cho quên đi bao ngày mong nhớ, rộn rã khung đàn yêu thương ngập tràn, một cuộc đời mới đang chờ đôi ta. Vui lên đi trong phút giây này, ca lên đi cho tình xanh mãi, đẹp đóa hoa hồng thơm ly rượu nồng, rộn ràng ngày cưới từng ngày đời mong. Vui lên đi thỏa nỗi mong chờ, cho quên đi bao ngày mong nhớ, rộn rã cung đàn yêu thương ngập tràn, một cuộc đời mới đang chờ đôi ta. Nghi lễ để tiến hành đưa vào tâm linh làm lễ tổ đồng.
Vâng, vừa rồi có ý kiến của đại diện họ nhà trai về cái sinh lễ sáng ngày hôm nay rất là đầy đủ và long trọng và theo lề lối đúng là của địa phương. Và lúc này cũng xin giới thiệu một cụ đại diện bên nhà gái để xin có đôi lời nhận lễ, xin kính mời cụ ạ. Alo, kính thưa các cụ, trước hết bên nhà gái tôi xin kính mời các cụ nhất, các cụ tù kêu, các cụ ông, các cụ bà, các ông, các bà và các vị thanh niên nam nữ xôi dầu xôi nước để mừng hạnh phúc cho hai cháu. Kính thưa các cụ nhất, các cụ ông, các cụ bà cùng toàn thể các ông, các bà và các bạn thanh niên nam nữ, hôm nay cũng là ngày lành tháng tốt, ở trên nhà trai có sửa đại lễ lên xuống nhà gái để làm lễ tổ đường. Thế thì kính thưa các cụ, qua mấy ngày vừa rồi thì nói chung là tất cả các lễ bên nhà trai cũng như bên nhà gái đã thống nhất với nhau và làm rất là trọn vẹn chú đáo, rất là được lộng lẫy và trang hoàng tốt đẹp. Đến hôm nay bên nhà gái chúng tôi chấp nhận và xin các cụ công các bà nhận cái lễ đại lễ này, thì chúng tôi xin mời Sơn hướng dẫn tất cả ông Lợi, ông và một số ông nhận lễ tiến lễ để thắp hương để hai ông Cường và ông Thắng làm lễ tổ đường theo đúng phong tục tập quán cổ truyền của quê ta. Một lần nữa xin chúc sức khỏe tất cả các cụ công các bà được mạnh khỏe và chúc phúc cho hai cháu được hạnh phúc. Và chúng tôi xin chấp nhận và mời bà mình sẽ có ý kiến với các cụ bà một đôi lời. Pháo rơi đầy đường quê tôi, trai gái vui trong lòng cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thắm mãi bên dàn trầu, mãi sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông. Gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng độ trắng trang. Gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô. Hôm nay trông chú rể thật lạ hiền. Trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Đám cưới về trên đường quê. Cô dâu đôi má hồng về nhà chồng, tung tay sạc pháo rơi đầy đường quê tôi, trai gái vui trong lòng. Cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thắm mãi bên dàn trầu, mãi sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông. Gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng độ trắng trang. Gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành. Phần nghi lễ của hai ông thông gia đã xong. Vâng, để lúc này để chứng kiến tổ đường, để chứng kiến, xin mời tất cả các cụ ông, các cụ bà cùng toàn thể quan viên bốn họ xây dầu xây nước. Đúng là hôm nay là hai họ lơ lức yến oanh.
họ Đào, họ Nguyễn kết thành thông gia, chúc cho hai họ một nhà thông gia gắn kết vạn và thủy chung. Và các chị các cụ một tràng pháo tay ạ. Vâng, kính thưa các cụ, trong lúc chờ đợi thì các cụ có muốn nghe văn nghệ không ạ? Kính thưa trên cụ nhất, cụ nhị, đông văn cụ, kính thưa toàn thể cụ ông, cụ bà cùng quan viên bốn họ của hai họ nhà trai và nhà gái. Hôm nay và ngày mai được ngày lành tháng tốt, hai bên gia đình cũng như đặc biệt là cụ nhất trên nhà trai và ông Cường bà Vui đã và ông Thắng bà Nhung có tổ chức chăm năm cho hai cháu. Cháu cũng được xin phép của các bác cháu rồi và được và cũng xin có đôi nhờ với các cụ ở bên nữ, các cụ bên nam thì các bác cháu cũng thưa chuyện rồi và cháu cũng xin có nhờ để mời tất cả quan cụ xơi dầu, xơi nước, xơi bánh kẹo để chúc phúc cho hai cháu cũng như là mừng cho bốn họ. Và cái đại lễ của trên nhà trai đã tổ chức xong và cháu cũng xin để kính mời trên cụ nhất, cụ nhì, đông quan cụ xơi dầu, xơi nước và 11 giờ trưa hôm nay để xin mời tất cả quan cụ ra nhà văn hóa để xơi rượu mừng cho tất cả gia đình chúng cháu và hai bác và các cháu để chúc hạnh phúc trăm năm cho hai cháu. Một lần nữa cháu xin kính chúc trên cụ nhất, cụ nhì, đông quan cụ cùng quan viên bốn họ mạnh khỏe và hạnh phúc, gia đình thật là thành đạt. Xin chân thành cảm ơn ạ. Và một bài hát có tựa đề Trong khúc sông đổ dồn về một mình, anh chẳng yêu là anh đến chi đấy, đấy với đấy không dây vào buộc. Các cụ hai mấy hôm nay là họ nhà trai chúng tôi xin trở về đại lễ xuống thẳng thắn để cổ trường cho các cháu. Đến giờ phút này tất cả mọi nghi lễ của nhà trai đã tu lễ xuống nhà gái đã đầy đủ hết. Còn xin thông báo với tất cả các cụ và có lời mời tất cả các cụ đúng 3:05 ngày 16 chúng tôi nhà trai chúng tôi cử hành xuống để xin tất cả các cụ các ông các bà đón cháu về thì cháu lan ăn về trên nhà để thương con ông bà con Cường và cũng xin kính mời và 4:20 thì họ nhà trai chúng tôi xuất phát từ nhà gái đưa cháu lan về chính thức là thương con ông bà Cường Vui và làm cháu trách và làm một thành viên trong chi ba đạo tộc chúng tôi. Cuối cùng chúng tôi ra về không biết nói gì hơn hết. Xin chân thành cảm ơn sự đón tiếp nồng nàn của các cụ họ nhà gái đối với họ nhà trai chúng tôi. Tôi xin chân thành cảm ơn. Vâng, trước thưa khi chàng trai có ý kiến ra về thì là bên nhà gái đại diện bên nhà gái có đôi người phát biểu ý kiến là xin kính mời cụ. Ông là cụ ngày đó ngày 16 tháng 12 thì do cụ từ 3:16 từ suốt. Cũng là 20 cô bà con viên bốn họ hôm nay họ nhà trai có đưa lễ sang cái sang bên nhà gái. Nói chung lễ ghi chúng tôi đã nhận được rất đầy đủ và chú đáo từ câu chầu xô thủ cũng như là kinh nhân tất cả mọi thứ lễ là chú đáo và hoành tráng. Chúng tôi xin cảm ơn và chúng tôi xin thay mặt họ nhà gái xin mời tất cả các cụ nhất cụ nhì, các cụ của từ, các cụ ông cụ bà, các ông các bà và các vị thanh niên nam nữ đến 10 giờ trưa ngày hôm nay về tại hội trường của bác lão uống rượu để mừng hạnh phúc cho các cháu và kính mời các cụ xơi dầu xơi nước để chúc phúc cho hai cháu. Một lần nữa chúng tôi xin chúc sức khỏe các cụ được mạnh khỏe, gia đình được hạnh phúc, an khang thịnh vượng. Chúng tôi xin cảm ơn. Nhạc dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn.
tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều không báo cáo hai cụ mấy ông các bà trên này. Thầy hôm nay gia đình con sửa cái mế đến nhà ngoại. Vâng. Cụ hai cụ công các bà để cho tiền mế. Vâng. Đến đấy. Vâng, xin báo cáo ông hai cháu đã tìm hiểu lòng bạn với nhau, nên được sự nhất trí của bốn ông bà để rồi của hai gia đình để chọn ngày nay ngày mai là tốt nhất để lễ trong năm cho cháu. Thế thì hôm nay ở trên nhà có đại lễ trên nhà rồi, bây giờ cũng sửa lễ với ai có cái lễ là cộng với để lễ tổ tiên thì tôi xin chấp nhận. Vâng, hai cháu thì làm mẹ. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Hát em vang cả dòng sông, dòng sông
yên lành suối mái trèo bơi bên hành bình ta sống thành thơi. Làng quê ta đêm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa, chất man dày đâu che khăn nịnh đôi môi hồng mỉm cười tươi ta. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bên nhì hoa ơi dừng đây thôi. Ơi ơi hò khoan hơi hò khoan, mắt sáng em hơn cả vầng trăng. Rồi mai đây ta trở về nguồn, chờ yêu thương về qua bên xưa. Dòng sông ơi thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời. Ngày anh đến
vườn em ngát hương. Sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Nhìn chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có môi duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây một cái tờ. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ. Ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương. Sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Giá lạnh mịt mờ. Ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương. Sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Gặp ai
sâu thăm rặng dừa cao lưỡi trúc bờ lâu. Bên giàn thiên lý bên khóm mai ngày xuân thắm hạ cùng em mân mai. Sẽ có một ngày nơi ngoại thành xa anh lại về thương ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào. Hỏi buông câu con chim manh manh hót câu tình thương một vầng trăng nghiêng lên lén bên em một dàn đầy hoa thiên lý em sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau hương vị đồng quê thơm dịu dàng thấy bát ngát không. Biết bao gặp ai cũng mừng gặp ai cũng chào. Em sẽ là cô dâu ngoại thành anh dương về quê thăm nội thành dâu hiền dễ thao đẹp biết bao gặp ai cũng mừng gặp ai cũng cho bằng anh luôn yêu em thật lòng, anh yêu em thủy chung bao hoa tình yêu. Và xin mời ban lễ tân sẽ đưa lên cô dâu chú rể bằng ly rượu này để kính dâng lên những người làm cha mẹ trong ngày hôm nay để chính thức gửi gắm tình cảm đến toàn thể chúng ta. Xin mời. Và xin mời ba bên ạ. Và xin mời toàn thể quý vị, chúng ta có thể nâng ly cao lên được không ạ? Sẵn 1, 2, 3. Hai ba. Hai ba. Bằng tình yêu say đắm, không dối gian không lọc lừa, không đắn đo không chần chờ, cần gì đâu phải mơ. Ơi chỉ nhìn đôi ta trên trần gian thật tuyệt vời, niềm tin và sức sống không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tóc hành tình yêu. Em không sao đi tìm cho ai ra bằng anh, trong muôn đêm trong vàn ngày đóng xa tay nào ai thì là sẽ chào thua, nói gì đâu vô đừng mong. Anh hiếm hôi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian, cho nên suy cho cùng thì anh đi number one, không bên Tây bên Tàu mà trên quê hương Việt Nam. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi, em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi.
sang chuân khổ lụy trần gian anh gươm vào mây. Mau sang chuân đôi nghèo này đưa lên phi thuyền đi. Biên cương anh một tay vuốt thần ảnh hoa tranh. Đem sức cháy xây đền đài găm vốc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật nồng nàn bằng tình yêu say đắm, không dối gian không lọc lừa, không đắn đo không chần chờ, cần gì đâu phải ngơ ngàng. Đời chỉ nhìn đôi ta trên trần gian thật tuyệt vời, niềm tin và sức sống không có ai ngăn được mình. Trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tóc hành tình yêu, em không sao đi tìm tìm cho ai ra bằng anh. Trong muôn đêm trong vạn ngày đóng xa tay nào ai, thì là xe chào thua nói gì đâu mơ đừng mong. Anh hiếm hoi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian, cho nên suy cho cùng thì anh đi number one. Không bên Tây bên Tàu mà trên quê hương Việt Nam, anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Sao tiếng nhớ ngày đầu tình yêu bơ ngơ giấc mơ
trái nhịp rộn ràng tim say đắm với tình yêu. Từ nay đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau trong cuộc sống. Từ nay đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau suốt đời. Từ nay đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau trong cuộc sống. Từ nay đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau suốt đời. Hạnh phúc lứa đôi yêu thương.
đám cưới em là cô dâu. Đám cưới chú rể là anh. Và sau một ngày mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Ngập tràn tình yêu mình chia sát bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Ngày cưới hạnh phúc. Ngồi viết thiệp cưới mà em như mơ. Ngồi ngắm anh cưới lòng em vui thẫn thờ. Sau bao nhiêu tháng năm đợi chờ, giờ em rạng rỡ vây cưới cô dâu. Nụ cười mẹ cha nao nức trẻ thơ. Bạn bè chúc phúc lòng anh bao bất ngờ. Anh hạnh phúc như chưa bao giờ. Nguyện bên em xây ngôi nhà ước mơ. Đám cưới em là cô dâu. Đám cưới chú rể là anh. Và sau một ngày mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Chàng tình yêu mình chia sớt bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Ngày cưới hạnh phúc. Cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Ngập tràn tình yêu mình chia sớt bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Ngày cưới hạnh phúc. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước
tình yêu đưa anh vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Chót lưỡi đầu môi, em ở
xôn xao xóm trên làng bên ơi vui ghê rước dâu miệt vườn chị màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mơ vội vàng lăn xăng chú quay phim màu cô làm nghiêm cô thì cười duyên cõi xóm ghê có ban nhà ca rước dâu về nhà bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu kìa đôi quyến ương xứng đôi vừa lứa nét son môi cười mày tóc bạc phơ cụ già nheo mắt tăm tắt ngời khen mấy thớ được xem chiếc áo thời trang chen áo cưới ngày xưa em ơi em có chi mà buồn so khi ra viên tới phiên cái tụi mình còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đính hôn ngày cưới kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng cố ô dù che nó nghiêng bài thơ trong xa như bướm bay vườn qua trước tha vào nhà làng bên ơi vui ghê rước dâu miệt vườn kỳ màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mới vội vàng lăn xăng chú quay phim màu cô làm nghiêm cô thì cười duyên coi xóm ghê có ban nhà ca rước dâu về nhà bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu kìa đôi quyến ương xứng đôi vừa lứa nét son môi cười mái tóc bạc phơ cụ già nheo mắt tăm tắt ngời khen mày thó được xem chiếc áo thời trang chen áo cưới ngày xưa em ơi em có chi mà buồn so khi ra viên tới phiên cái tụi mình còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đính hôn ngày cưới kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng cô ô dù che nó nghiêng bài thơ trong xa như bướm bay vườn qua thước tha vào nhà lũ bạn trai tinh nghịch đùa dai câu bông đùa hồng đôi má nàng dâu nhớ nghe em đêm nay mới là đêm đồng phong lũ bạn trai tinh nghịch đùa dai câu bông đùa hồng đôi má nàng dâu nhớ nghe em đêm nay mới là đêm đồng phong lập lòe đom đóm hoa đăng rước dâu em đi vào làng em theo anh đi về về quê hương ta sống em theo anh đi về tình quê hương mặn nồng đồng xanh như gái chưa con lúa nhung xôn xao chào đón bầy chim nghệ sĩ khoe khoang thấy em đua nhau hòa đàn không em
quê hương tuyệt vời. Gió mát Tràng Thành, ôi gió mát Tràng Thành, dù tình ta như sóng du con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời. Quê hương tuyệt vời, nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm, được tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cau thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Vườn cau thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cau thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Cho con sang năm rồi cho anh cưới tiếp.
cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Vô đi anh sao? Trời ơi, tôi nói vô chỉnh rồi không? Cái mình đi quậy mấy bà xui, tôi kết bà xui của anh nghe không? Anh nói gì kỳ cục vậy, không có được nghe. Bà xui tôi là anh không có được đụng tới à. Sao mắc mới gì không được đụng? Bị tôi để ý rồi. Trời ơi, anh này quá trời không? Thôi mình cứ uống chỉnh đi không? Uống chỉnh xong tôi bảo đảm anh là có gan lắm. Tết năm này quê ta quá là chịu chơi, tiếng nổ vàng ai đám cưới qua mời. Thì khăn đóng áo dài đi nhậu ké, mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể. Bên gia đình anh Tám có cô dâu, hai ông bà hạnh phúc thích như nhau. Hai kẻ đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè anh Tám, tôi mời anh một chén không? Nè cô sáu cũng ly ta rỗng rẽn không? Riêng ly này tôi chúc cháu tầng làng, chứ thêm ly này tôi chúc cháu giai nhân. Chúc hết làng ta đều ăn Tết có rần rần. Vô xin mời cô bác, ta cùng giải khát cứ uống mừng xuân sang. Quê mình khang trang tưng bừng gã cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À cô nào mà ở quá, anh nào mà ở giá, năm mới mừng ăn ra. Tôi thề sống pha qua nhà mai mối cho ấm êm cái tình. Tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có là rầy. Nè anh Tám, nhìn hoài chi chỉ sao à? Cũng ly với bà xui đi cái đã. Xuân năm này anh đám cưới cho con, sang năm rồi anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Tôi xin chúc muôn nơi xuân của lòng ta và xuân đến mọi nhà. Sao sẽ chỉ
từ miền Nam anh ngược ra Bắc, mang theo câu hò điệu lý chín dòng sông, mang theo tấm lòng con trai miệt vườn, em ra đón chàng với cả yêu thương. Này ngựa ô kiệu vàng anh khấp xôn xao câu hò điệu lý bớ nàng ơi, băng qua núi đèo cao cao chập trùng, đưa nàng về dinh xa xuyên lý chung tình. Quan họ người ơi tương tư mà chìm sao, anh ơi
trắng xanh vàng tím đẹp làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hài cong tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y trang mỹ miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông rể quý, chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ô ngô thay có con lợn quay, xôi đầy mâm, câu đầy buồng. Đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được cả niềm
những trai là anh công tử hào hoa, những gái quê em quê kết một nhà, tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng mô đen rất lặng, đôi trai tài gái sắc kém chi ai, đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Yếu tố và ngày hôm nay thì tình yêu của họ cũng đã chính thức đường hòa kết trái. Vậy thì ngay lúc này chúng ta hãy dành tặng cho đại gia đình cùng với đôi cô dâu chú rể một tràng pháo tay thật lớn hơn nữa thưa quý vị. Vâng ạ, trân trọng cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều. Và thưa quý vị thân mến, ngay lúc này thì chúng tôi rất muốn đại gia đình cùng với tất cả quý vị chúng ta sẽ cùng đong đầy những ly bia ly rượu của mình và sẽ cùng nâng cao ly lên để cùng chúc mừng hạnh phúc cho chú rể Cư Phú và cô dâu Lan Anh. Trong chơi anh những hành tinh, còn em những trần đời. Từ
Trái tim đến trái tim, hai trái tim hoa cùng nhịp đậm, hai chúng ta chung một mái nhà, là ngày hạnh phúc đang về bên ta. Từ trái tim đến trái tim, trăm nỗi vui cùng ngàn tiếng cười, ta nắm tay xin chào mọi người và tình yêu tới cho nhau một đời. Vui lên đi trong phút giây này, ca lên đi cho tình xanh mãi, đẹp đóa hoa hồng thơm ly rượu nồng, rộn ràng ngày cưới từng ngày đời mong. Vui lên đi qua nỗi mong chờ, cho quên đi bao ngày mong nhớ, rộn rã khung đàn yêu thương ngập tràn, một cuộc đời mới đang chờ đôi ta. Vui lên đi trong phút giây này, ca lên đi cho tình xanh mãi, đẹp đóa hoa hồng thơm ly rượu nồng, rộn ràng ngày cưới từng ngày đời mong. Vui lên đi qua nỗi mong chờ, cho quên đi bao ngày mong nhớ, rộn rã cung đàn yêu thương ngập tràn, một cuộc đời mới đang chờ đợi. Ban mai mình ngắm màu hoa, ban đêm mình ngắm chị Hằng, dù nghèo cuộc sống vẫn thêm hào hoa. Đời mình đẹp quá có ai bằng ta. Túp lều lý tưởng của anh và của em, đâu đâu nào anh ơi. Túp lều lý tưởng của em và của anh, đâu đâu nào anh ơi. Túp lều lý tưởng đó ta xây bằng duyên bằng tình, không ai mà yêu bằng mình khi ta đứng nhìn một đàn con xinh. Tình mình không chắc dễ mua hạnh phúc bằng tiền, vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiền. Tình nghèo hai đứa ước mơ chỉ bấy nhiêu thôi, ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình, để mình đẹp mãi với em và anh. Đời mình đẹp mãi dưới túp lều xinh. Là quá xa xôi, ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình, đời mình đẹp mãi với em và anh, đời mình đẹp mãi dưới túp lều xinh. Rồi mình đi kiếm liễu xanh mình kết làm mảnh, rồi mình xin khóm trúc xinh trồng hết xung quanh.
ngoài vườn hoa cúc hoa mai nào khác chi tranh. Ban mai mình ngắm màu hoa, ban đêm mình ngắm chị Hằng. Dù nghèo cuộc sống vẫn thêm hào hoa. Đời mình đẹp quá có ai bằng ta. Túp lều lý tưởng của anh và của em. Đâu, đâu nào anh ơi. Túp lều lý tưởng của em và của anh. Đâu, đâu nào anh ơi. Túp lều lý tưởng đó ta xây bằng duyên bằng tình. Không ai mà yêu bằng mình khi ta đứng nhìn một đàn con xinh. Tình mình không chắc dễ mua hạnh phúc bằng tiền. Vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiền. Tình nghèo hai đứa ước mơ chỉ bấy nhiêu thôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Đời mình đẹp mãi với em và anh. Đời mình đẹp mãi dưới túp lều xinh. Túp lều lý tưởng đó. Một tiếng đàn đường vui đây bước tới nơi.
chuyền vàng cô dâu. Xinh xắn bên họ sáng đời ta.
sang hồng tươi những đèn hoa, với áo màu xanh ngát hồn ta, thuyền em trôi vào đêm vui. Ơi, ơi hò khoan hơi hò khoan, tiếng hát em vang cả dòng sông. Dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên nước mưa. Thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành suối mái trèo bơi, bên thành bình ta sống thành thơi. Làng quê ta đêm nay vui quá, giữa em về trên chiếc thuyền hoa, chân man dày đâu che khăn nịt đôi môi hồng mến cười tươi ta. Chờ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cháu bên nghỉ ngơi. Dừng đây thôi. Ơi, ơi hò khoan hơi hò khoan, mắt sáng em hơn cả vầng trăng. Rồi mai đây ta trở về nguồn, chờ yêu thương về qua bên xưa. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Dòng sông thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Dòng sông ơi thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Dòng sông ơi thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng. Trung xa ai còn vấn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng, và nơi đây có mối duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng kiếp đời. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngắt, sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Trung xa ai còn vấn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng, và nơi đây có mối duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng kết tơ. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngắt, sẽ không còn những buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Mùa đông giá lạnh mịt
mơ ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương. Sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn én trong vườn xuân. Lòng không phụ lòng em luôn
trong quê thơm dịu dàng thấy bát ngát phong tay. Em sẽ là cô dâu ngoại thành, anh dưỡng về quê thăm nội thành. Dâu hiền dễ thao đem biết bao, gặp ai cũng mừng gặp ai cũng. Biết bao gặp ai cũng mừng gặp ai cũng chào. Cho bằng anh luôn yêu em thật lòng, anh yêu em thủy chung, bao hoa tình yêu thắm lòng con tim thanh thơ. Trong giấc mơ thơm lộng gọi ông bỗng lại hòa nhạc, bao gian truân khổ lụy trần gian anh gươm vào mây, bao gian truân đôi nghèo này đưa lên phi thuyền đi. Biên cương anh một tay bút thần ảnh thơ hoa tranh, đem sức cháy xây đền đài gom góp cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật nồng nàn bằng tình yêu say đắm, không dối gian không lọc lừa, không đắn đo không chần chờ, cần gì đâu phải ngờ ơi chỉ nhìn đôi ta trên trần gian thật tuyệt vời. Niềm tin và sức sống không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tóc hành tình yêu. Em không sao đi tìm cho ai ra bằng anh, trong muôn đêm trong vạn ngày đóng xa tay nào ai. Thì là sẽ chào thua nói gì đâu vô đừng mong, anh hiếm hoi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian. Cho nên suy cho cùng thì anh đi number one, không bên Tây bên Tàu mà trên quê hương Việt Nam. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi, em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Chuân khổ lụy trần gian anh gươm vào mây, bao gian chuân đôi nghèo này đưa lên phi thuyền đi. Biên cương anh một tay bút thần ảnh thu hoa tranh, đem sức cháy xây đền đài gom góp cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật nồng nàn bằng tình yêu say đắm, dối gian không lọc lừa, không đắn đo không chần chờ, cần gì đâu phải ngờ ngàng. Đời chỉ nhìn đôi ta trên trần gian thật tuyệt vời, niềm tin và sức sống không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tóc hành tình. Không sao đi tìm cho ai ra bằng anh, trong muôn đêm trong vạn ngày đóng xa tay nào ai. Thì là sẽ chào thua nói gì đâu mơ đừng mong, anh hiếm hoi hơn
trên góc nhà châu báu trên trần gian. Cho nên suy cho cùng thì anh đi number one, không bên Tây bên Tàu mà trên quê hương Việt Nam. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi.
ngày cưới hôm nay, ngày vui nhất đời này. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyên. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi ta duyên bền lâu. Tình yêu trao nhau bao ngày qua nồng thắm, từ đây bên nhau lo rừng say tổ ấm. Ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyên. Ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi bên nhau mùa xuân. Này xuân ơi xuân mang ngàn hoa rực rỡ, về cho đôi uyên ương thêm đẹp xinh màu áo. Mùa cưới đan vào mùa xuân ngát hương, trời đất giao hòa niềm vui bốn phương. Ta nâng ly mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Tuyệt vời của
lúc mà thầy có các bạn và các vị thầy là lúc đến được sự đồng ý của hai gia đình của chính quyền địa phương, hai gia đình đã tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Chúng tôi xin thay mặt tên là gái là có cái thứ nhất là có lời dặn các cháu, các cháu về là những con ở bên nhà là luôn luôn mối quan hệ là ở cái chỗ là dâu thì hiền rể thì thảo. Cái thứ hai nữa là chúng tôi xin có lời cảm ơn họ nhà trai đón tiếp hôm nay chúng tôi rất là đồng nhiệt. Chúng tôi xin cảm ơn và cuối cùng tôi xin chúc sức khỏe các cụ có các bà được mạnh khỏe, gia đình được hạnh phúc, chúc phúc cho hai cháu được hạnh phúc. Xin cảm ơn một hết ạ. Xin vợ chồng cha mẹ thì sẽ sợi chỉ hồng, hai bên bốn họ hết lòng đắp dây và ngày vui hạnh phúc là đây. Xin quý vị một tràng pháo tay thật lớn hơn nữa để chúc mừng. Nhà gái thì cũng đã phát biểu rồi, nhà trai cũng có đôi câu đáp từ. Vậy để liên tục với chương trình cũng cho các con xin được trân trọng giới thiệu và kính mời vị đại diện trưởng đoàn quan viên của họ nhà trai sẽ có đôi lời đáp úc và xin quý vị một tràng pháo tay. Thật... Ông quay ra đây, quay đây, quay ông ơi. Ông các bà cùng quan viên bốn họ, hôm nay là ngày lễ thành hôn của hai cháu. Tôi xin đáp lại lời tiếp nhận lời của công an đã làm lễ trao thông. Tôi đại diện họ nhà trai xin công nhận cháu Lan Anh từ giờ phút này đã là trở thành một con dâu của bà Vui Cường và chính thức là cháu dâu của chị ba đạo tộc chúng tôi. Vâng, tôi không biết nói gì hơn hết. Tôi xin chân thành cảm ơn tất cả các cụ, ông các bà, họ nhà gái đã biết thời gian đưa cháu Phương Anh về làm cho con họ nhà trai chúng tôi. Xin chân thành cảm ơn. Xin quý vị một tràng pháo tay thật lớn hơn nữa để chúc mừng tình thông gia giữa hai bên gia đình. Xin được cảm ơn quý vị rất nhiều và ngay lúc này đây thì cho phép các con xin phép các cụ công các bà cô dì chú bác quân viên hài hò cho phép đôi cô dâu chú rể sẽ được ra phía ngoài sân khấu hậu trường để cùng đến với những thủ tục tiếp theo trong buổi lễ thành hôn. Chú rể cư phú sẽ duyệt cùng cô dâu Lan Anh và một lần nữa trân trọng kính mời các cụ hai bên gia đình sẽ tiếp tục xây cầu trà thốt nước để mừng tình thông gia giữa hai bên gia đình và chúc mừng hạnh phúc tràn lòng. Mà các bậc đấng tạo hóa cũng đã ban tặng cho mỗi con người chúng ta. Khi hai trái tim đã hòa chung nhịp đập, khi hai tâm hồn đã hòa quyện và đồng điệu với nhau, và khi hai con người họ đã trở thành hai nửa không thể tách rời, thì họ luôn luôn mong muốn đi đến một cái đích cuối cùng của tình yêu, và đó chính là hôn nhân, thưa quý vị. Và ngay lúc này đây chúng tôi xin mời tất cả quý vị, đó chính là nghi thức chào nhận cưới. Và ngay lúc này đây thì xin mời chú rể Tư Phú hay chào nhận cưới cho cô dâu Lan Anh. Xin mời đôi bạn họ đã trao tặng cho nhau. Và một hình ảnh vô cùng lãng mạn đang được chú rể Cư Phú trao tặng cho cô dâu Lan Anh ngay tại sân khấu tình yêu. Một tràng pháo tay thật lớn nước quý vị. Và ngay bây giờ thì xin mời cô dâu Lan Anh cũng sẽ trao nhẫn cưới cho chú rể Cư Phú. Xin mời. Thưa quý vị thân mến, đúng là nhẫn này ta tặng trao nhau, ánh vàng lấp lánh sắc màu thủy chung, chúc cho nhau đi đến tận cùng, rắn lông đầu bạc bên nhau trọn đời. Và cũng chính thức từ thời khắc này đây, Cư Phú và Lan Anh họ đã nên duyên nghĩa chồng vợ. Xin quý vị một tràng pháo tay thật lớn hơn nữa chúc mừng cho tình yêu của họ cho ngày vui hôm nay. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Mến những tầng bánh cưới rất tròn trịa, rất ngọt ngào, là hình ảnh để minh chứng cho một mái ấm gia đình ấm no hạnh phúc. Và ngay lúc này đây thì đôi cô dâu chú rể của chúng ta họ đang chung tay cắt những lát bánh đầu tiên. Nó minh chứng với tất cả chúng ta một điều rằng từ nay Cư Phú và Lan Anh họ đã là của nhau, đã là con một nhà, sẽ nguyện cùng nhau chữ ngọt sẻ bùi vượt qua mọi thăng trầm trong cuộc sống. Và nghi thức tiếp theo xin mời đôi bạn hãy cùng với chúng tôi tiến về phía bên tháp ly và hãy cùng chúng ta
Mạnh mẽ quá. Vâng, thưa quý vị thân mến, yêu và là men say của hạnh phúc. Và ngay lúc này thì xin mời đôi cô dâu chú rể hãy cùng chung tay rót ra nhiên liệu rồi ủng hộ. Thưa quý vị thân mến, những dòng rượu tình yêu màu hồng đang được quyện chung với những làn khói trắng tự trưng cho lòng thủy chung sâu sắc đang lan tỏa khắp khán phòng. Và ngày hôm nay chúng ta đã được chứng kiến những hình ảnh vô cùng tuyệt vời. Những giây phút ngày vui hạnh phúc có em và có anh bên nhau, ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 la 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 la. Thưa quý vị thân mến, niềm vui thì xin mời đôi cô dâu chú rể hãy dâng lên ba mẹ những ly rượu hồng để chúc phúc cho ba mẹ. Xin mời. Thưa quý vị thân mến, đúng là riêng ly rượu đầy nâng ly mừng hạnh phúc, mà chén rượu đầy con xin được chúc phúc mẹ cha. Vì con cha mẹ cháu già ơn sâu, một lần nữa chúng con xin được cảm ơn bố mẹ rất nhiều. Và chúng con xin hứa với bố mẹ sẽ phải yêu thương nhau đến. Vâng, thưa quý vị thân mến, vào hôm nay thì pháo nổ vang trời. Bố mẹ dặn hai đứa mới lời vàng son, rằng dâu hiền dạy thảo nghe con, bố công ba mẹ sớm học tối kề. Đây chúc quả nhỏ tấm lòng son, bố mẹ tặng hai đứa mà để nuôi con sau này. Nhớ sinh một gái một trai, nuôi con khôn lớn thành tài bố mẹ vui. Và một món quà hết sức ý nghĩa nữa mà bố sẽ trao tặng cho con trai trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Trân trọng cảm ơn bố mẹ rất nhiều. Xin mời bố mẹ sẽ tiếp tục trở về vị trí ngồi danh dự của mình để tiếp tục dự lễ thành hôn của hai người con thân yêu là chú rể Cư Phú và cô dâu Lan Anh. Tiếp theo đây, thưa quý vị thân mến, chúng tôi xin được vui mừng chào đón trở lên sân khấu bà ngoại của chú. Cho chú rể Cư Phú của Tô Lan Anh, chúng con xin được cảm ơn bà ngoại rất nhiều. Xin được chúc bà bách niên dài lão, an khang trường thọ. Trân trọng cảm ơn bà ngoại. Tiếp theo sẽ là những món quà đến từ anh rể và chị gái của chú rể. Xin mời. Và tiếp theo sẽ là những món quà đến từ các cô dì chú bác. Xin được bà trân trọng kính mời các bà bên nội bên ngoài của chú rể của chúng ta trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Xin mời. Và lần lượt di chuyển lên sân khấu. Và chúng ta đừng quên nhìn vào ống kính để ghi lại khoảnh khắc yêu thương nhất trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Xin mời quý vị. Ôi. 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 Ôi.
thân mến, có rất rất nhiều những món quà đến từ những người thân của đôi cô dâu chú rể đã trao tặng để chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho chú rể cư cú cô dâu Lan Anh. Và đó cũng chính là hành trang để cho đôi vợ chồng trẻ của chúng ta, họ sẽ bước tiếp con đường mà họ đã chọn, một con đường mà tất cả chúng ta đều tin chắc rằng sẽ tràn ngập sự yêu thương và sẻ chia. Thưa quý vị, và bà Bùi Thị Vui, thay lời cho chú rể cư cú cùng cô dâu Lan Anh, xin được trân trọng cảm ơn diện diện và lòng nhiệt thành của tất cả quý vị, các cụ công, các bà, cô dì, chú bác, quân viên hài hò, các quý vị khách quý và đặc biệt là các bạn trẻ nam nữ thanh niên ngày hôm nay đã bất chút thời gian vàng ngọc quý báu của mình, đã dành những tình cảm chân quý của tất cả quý vị để hiện diện tại không gian nơi đây cùng dự lễ thành hôn. Chúc mừng hạnh phúc chú rể cư cú Thanh Tuyền cùng cô dâu Lan Anh. Một lần nữa trân trọng cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều. Và cũng xin được thay lời cho đôi cô dâu chú rể xin được cảm ơn những tình cảm, những món quà hết sức nghĩa mà quý vị đã dành tặng cho đôi cô dâu chú rể trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Rất tuyệt vời, thưa quý vị thân mến. Vâng ạ, à, và một lần nữa vâng ạ, à, và thay lời cho chú rể cư cú của cô dâu Lan Anh xin được cảm ơn những người bạn đồng niên rất nhiều. Sẽ là những món quà đến từ các bạn đại học của chú rể. Xin mời. Vâng ạ, xin mời các bạn học đại học cùng với chú rể. Chúng ta sẽ cùng di chuyển lên sân khấu và gửi tặng những lời chúc tốt đẹp tới chú rể cư cú của Tô Lan Anh. Và xin được cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin được cảm ơn những người bạn đã học cùng đại học với chú rể. Và tiếp theo sẽ là những món quà đến từ hai người bạn rất thân với chú rể cư cú. Xin mời hai bạn sẽ cùng di chuyển lên sân khấu. Oh,
cảm rất nhiều. Và ngay bây giờ sẽ là những món quà đến từ các em gái của chú rể. Xin mời. Quê hương tuyệt vời, gió mát chẳng thành, ôi gió mát chẳng thành, dù tình ta như sóng dù con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Đi tới giữa mưa tuyệt vời. Em theo anh đi về, về quê hương ta đó. Em theo anh đi về, về quê hương đậm đà. Đường che che mắt. Thanh niên là đến hôm nay đã buổi lễ thành hôn của hai cháu đã được viên mãn. Họ nhà gái chúng tôi đã được nhà trai tiếp đón và đã chào uống nước. Nói chung là công việc rất chú đáo, chúng tôi xin cảm ơn và chúng tôi xin chiếu lệ ạ. Vườn cao thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối. Vườn cao thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Tết năm này quê ta quá là chịu chơi, tiếng nổ vang ai đám cưới chùa mời. Thì khăn đóng áo dài đi nhậu ké, mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể. Bên gia đình anh Tám có cô dâu, ai ông bà hạnh phúc thích như nhau. Hai kẻ đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chứ chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè anh Tám, tôi mời anh một chén à. Nè cô sáu cũng ly ta rỗng rẽn. Riêng ly này tôi chúc cháu tân làng, chứ thêm ly này tôi chúc gái giai nhân. Chúc hết làng ta đều ăn Tết mà rần rần. Xin mời cô bác ta cùng mà giải khát, cứ uống mừng xuân sang quê mình khang trang. Từng mừng gả cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào mà ở quá, anh nào mà ở giá, năm mới mừng ăn ra. Tôi thề sông pha qua nhà mai mối cho ấm êm cái tình. Ly tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có mà la rầy. Nè anh Tám nhìn hoài chi chỉ sáu à, cùng ly với bà xuôi đi cái đã. Xuân năm này anh đã
đám cưới cho con. Sang năm rồi cái anh cưới tiếp cho vui, xuân của lòng ta là không có tuổi già. Vô đi ăn sao? Trời ơi, tôi nói vô xỉn rồi không? Cái mình đi quậy mấy bà xui, tôi kết bà xui của anh.